Chào Nị. Nay mình trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển nha Nị. Lần trước mình đã tìm hiểu về định nghĩa cũng như cách phân biệt rồi hen. Nay Nị và cô sẽ cùng nhau tìm hiểu về hành trình của nhạc cổ điển từ hồi xưa đến nay nha. Cô không có bắt đầu từ thời người nguyên thủy đâu, là tại vì lúc đó âm nhạc còn rất sơ khai để được xem là một môn nghệ thuật. Mình sẽ bắt đầu từ thời kỳ Trung Cổ. Trung Cổ là gì? Middle Ages. Middle hay là chữ trung trong tiếng Việt của mình nghĩa là ở giữa. Trung Cổ tức là khoảng thời gian ở giữa trước khi bắt đầu một thứ gì đó mới. Giữa đây là sau sự sụp đổ của đế quốc La Mã và trước sự mở đầu của thời kỳ phục hưng ở châu Âu. Phục hưng là gì thì mình nói sau hen. Thì cái thời kỳ Trung Cổ này nó nằm trong khoảng từ thế kỷ thứ 5 tới thế kỷ thứ 15, tức là cách đây khoảng 600 tới 1.500 năm đó Nị. Thời kỳ này là một thời kỳ loạn lạc. Nị tưởng tượng đế quốc La Mã hồi xưa là một vùng đất rộng lớn, có một ông vua duy nhất thôi. Giống như trong lớp học có cô giáo là lớn nhất vậy đó. Đến một ngày nọ cô giáo rời đi thì các bạn học sinh bắt đầu tranh nhau đồ chơi, không ai nhường ai cả và cũng chẳng ai chịu học hành gì hết. Thì ở đây cũng vậy, các vương quốc suốt ngày đánh chiếm để giành đất, rồi xã hội hỗn loạn nên không có phát triển được khoa học kỹ thuật hay nghệ thuật gì hết. Nên người ta còn gọi khoảng thời gian này là đêm dài Trung Cổ. Thì vì khoa học không có phát triển nên khi gặp những điều người ta không biết thì người ta sẽ tìm cách lý giải nó bằng tôn giáo. Do vậy, tôn giáo, đặc biệt là Thiên Chúa giáo vào thời kỳ này có quyền lực tối thượng. Âm nhạc vào thời kỳ đó là một loại âm nhạc kỳ lạ. Kỳ lạ ở chỗ nào? Kỳ lạ ở chỗ là nó không có mục đích để nghe chơi như bây giờ đâu Nị. Không có chuyện nghe nhạc để thư giãn đâu. Người ta dùng âm nhạc có mục đích, và hai mục đích chính đó là: một là thờ phượng Chúa và cầu nguyện, hai là để nhảy múa trong những ngày hội làng. Thờ phượng Chúa là sao? Là đọc kinh và hát thánh ca trong nhà thờ đó Nị. Muốn hát hay thì phải thuộc bài. Mà điều thú vị là vào thời đó sách rất là mắc, nên học sinh đi học sẽ không có sách. Chỉ có một mình ông thầy là có một cuốn sách thôi, và học sinh sẽ học bằng cách lặp lại sau thầy cho đến khi thuộc bài mới thôi. Mà nếu đọc không mà không có nhấn nhá thì sẽ rất là lâu thuộc. Nên từ từ người ta thêm những ký hiệu lên xuống vào bài như cái hình này nè Nị. Chứ thời này chưa hề có nốt nhạc nha. Và từ đây đã ra đời một điệu hát tên là Gregorian Chant. Nó sẽ nghe đại loại như thế này nè Nị. Nị nghe thấy không hay đúng không Nị? Vậy là đúng rồi đó. Vì như cô nói ở trên người ta sáng tác đâu phải để mọi người nghe thấy hay đâu. Chủ yếu là để trò chuyện với Chúa thôi mà. Mình sẽ tạm gọi đây là ngôn ngữ của thiên đàng nha. Thì một người đã góp phần đưa cái ngôn ngữ của thiên đàng này trở thành âm nhạc của trần thế là một nữ tu tên là Hildegard von Bingen. Bà là người rất thông minh, vừa là nhạc sĩ, vừa là một nhà bác học với kiến thức uyên bác ở nhiều lĩnh vực như khoa học, y khoa vân vân. Đa số nhạc sĩ bây giờ là đàn ông. Nhưng thật bất ngờ ha Nị, một trong những nhạc sĩ đầu tiên của lịch sử lại là một người phụ nữ, và còn là một nữ tu nữa. Giờ mình cùng nghe một bản thánh ca do bà sáng tác nha.
Rồi, Nị có thấy á, là cái bài nhạc này nó đã khác với cái bài kinh lúc nãy không Nị? Khác với cái Gregorian Trance cô mới cho Nị nghe ở trên đó. Mình đã bắt đầu thấy giai điệu dần dần xuất hiện với những đoạn lên xuống nhẹ nhàng, nữ tính chứ không phải là những từ ngữ lên xuống vô hồn nữa. Và lời nhạc thì như cô dịch ở trên, thiệt là tuyệt vời. Cũng như Hidega đã diễn tả âm nhạc và cả bản thân bà nữa, là một chiếc lông vũ trôi bồng bềnh trong hơi thở của Chúa. Thiệt là nên thơ làm sao Nị. Thì sau một thời gian, mọi người hát với cùng một giai điệu như nhau. Một hình thức âm nhạc khác thú vị hơn đã ra đời, đó là polyphony. Tiếng Việt mình gọi là phức điệu, nghĩa là sẽ có nhiều người hát những giai điệu khác nhau trong những khoảng thời gian khác nhau. Đây là nền tảng cho những nhạc sĩ sau này sáng tác những tác phẩm lớn dành cho dàn nhạc hoặc hợp xướng đó Nị. Giờ mình cùng nghe một ví dụ hiện đại của polyphony. Kiểu hát này gọi là a cappella, tức là hát không cần nhạc đệm, chỉ có nhiều giọng hát với nhiều giai điệu đang xen vào nhau vào những khoảng thời gian khác nhau. Giờ mình cùng nghe thử nha. Tom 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 tom. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Rồi, giờ thì mình đã biết được nguồn gốc của a cappella và những bản nhạc nhiều bè rồi ha Nị. Khúc này mới quan trọng nè. Như cô nói ở trên á, vì trước giờ người ta chỉ ghi những ký hiệu lên xuống vào bài để hát thôi, và chủ yếu là hát theo ngẫu hứng chứ chưa có một cái ghi chép chính thống gì về âm nhạc hết. Nhưng nhờ cái hình thức polyphony này ra đời và nó nghe thú vị quá đi, nên mọi người muốn ghi lại để lần sau lại hát lại. Và vấn đề xảy ra là do nhiều giọng hát với nhiều kiểu hát trong một bài, cho nên những ký hiệu lên xuống không có đủ để thể hiện nữa. Và vào cái khoảnh khắc lịch sử đó, nốt nhạc đã ra đời. Và đây là hình những bản nhạc đầu tiên nè Nị. Như nãy cô có nói với Nị đó, âm nhạc để phục vụ hai mục đích, thờ phượng và để nhảy múa trong các dịp hội hè. Nãy giờ mình đã nói về nhạc dành cho Chúa rồi, vậy còn những vũ khúc cho người dân thường thì sao? Thật ra có rất ít ghi chép để lại về hình thức này do thời đó có rất ít người dân biết chữ để ghi lại. Tuy nhiên vẫn còn một số tư liệu về nhạc cụ thời đó. Ví dụ như trong hình này nè, cái đàn này á, người ta gọi là vây. Đó là ông tổ của violin đó Nị. Ngoài ra còn có những dạng khác nữa, ví dụ như sáo nè, kèn, trống. Giờ mình sẽ nghe thử một đoạn nhạc phục dựng từ nhạc cụ thời kỳ này nha.
nghe quen hả Nị? Chơi mấy cái game hiệp sĩ của công chúa cũng hay có cái nhạc giống vậy á. Mà nghe cái này nó lại vui tươi và đầy hy vọng hả Nị ha? Khác với cái kiểu trang nghiêm của nhạc dành cho nhà thờ. Thì bên dưới cô sẽ để link những cái bản nhạc sử dụng trong video. Ngoài ra cô giới thiệu cho Nị thêm một cái kênh YouTube tên là Hildegard von Bingen. Cô này chắc là một fan hâm mộ của Hildegard von Bingen đó Nị. Vì cô này có chuyên cover lại những cái bản nhạc hiện đại theo phong cách Trung Cổ. Nhạc hay, hình minh họa kiểu hoạt hình theo phong cách Trung Cổ rất là dễ thương. Nị xem thử nha. Thì vào thế kỷ thứ 15, sau gần 1.000 năm tranh giành lãnh thổ trong tăm tối, thì tình hình xã hội cuối cùng đã trở nên ổn định hơn. Đức Giáo Hoàng, tức là người đứng đầu giáo hội Công giáo La Mã đó Nị, từ Pháp trở về lại Rome. Và đó là sự khởi đầu của một thời kỳ mới được gọi là thời kỳ phục hưng. Kỳ sau mình sẽ đi tiếp tới thời kỳ này nha. Sau một đêm dài, ánh sáng cuối cùng cũng đã xuất hiện. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.